Xin chào các bạn, Linh đã quay trở lại đây. Ngày hôm nay Linh quyết định phủi bụi cái account YouTube này của mình với một video clip mà các bạn đã hỏi rất là nhiều. Đó là làm sao Linh có thể tự chụp ảnh. Chúng ta hãy cùng bắt đầu luôn nhé. Đây là setup quen thuộc của Linh. Mình có một máy chụp hình, mình đang dùng Canon SL2 và một cái tripod như thế này cũng khá là đơn giản thôi các bạn. Rồi sau đó là điện thoại của mình có rất là nhiều app ha, nhưng mà quan trọng là cái này. Đây là một cái app giúp mình kết nối máy điện thoại và camera để mà mình thấy live view. Rồi sau đó mình sẽ nhấn để kết nối điện thoại và máy chụp hình để mình cho các bạn xem nhé. Mình sẽ vào kết nối wifi, rồi sau đó kết nối với lại máy chụp hình của mình thay vì là wifi thông thường. Lúc này mình mở app của mình lên thì mình có thể thấy được live view. Đấy, oops, hình đang bị sáng quá đúng không? Mình sẽ chuyển về ISO thấp hơn. Tức là mình có thể chỉnh các thông số của máy chụp hình từ điện thoại luôn các bạn. Đó, cho các bạn xem luôn. Mình chỉnh bằng điện thoại của mình. Rồi, thấy cũng được rồi đó, mặc dù là cái frame đang không có ổn lắm. Chụp riết thành quen á các bạn. Sau đó là mình sẽ vào pose. Cái góc chụp bên kia hơi sáng cho nên là mình đã chuyển qua cái góc chụp này đỡ sáng hơn. Mình setup camera, sau đó mình sẽ tưởng tượng là mình pose như thế nào trong hình. Rồi mình sẽ canh, thí dụ mình muốn đứng ở 1/3 khung hình thì mình sẽ chỉnh từ cái điện thoại bên này. Cái góc quay này hơi mang rợ xíu nhưng mà để mà các bạn có thể thấy cả camera và cả mình đang pose thì mình setup cái này xuống dưới đất. Mình sẽ setup 2 giây ở đây hoặc là 10 giây nếu mà mình cần quẳng cái điện thoại ra xa hơn. Sau đó là mình sẽ tìm cách giấu điện thoại đi. Nhiều khi cũng không có thành công, ví dụ như là trong bức ảnh này thì sẽ thấy được cái điện thoại của mình, nhưng mà nói chung cũng không sao, tại vì là tự sản xuất cho nên cũng có nhiều khiếm khuyết. Sau đó mình sẽ hẹn giờ và sau đó mình sẽ chụp. Đó, vậy đó. Cũng dễ mà đúng không? Đây là một góc chụp khá là yêu thích của mình. Hãy chui vô đây. Tại vì ánh nắng nó khá là dịu nè. Với lại tới chiều thì mấy cái bóng nắng nó cũng lung linh nữa. Nếu mà mình chụp bằng ống 50 1.8. Nếu mà mình cảm thấy đồ mình mặc nó không có phù hợp, ví dụ như mình đang mặc đồ hơi đen so với cái background này, thì mình sẽ vô thay đồ và mặc một cái gì đó cho nó phù hợp. Tức là mình sẽ tưởng tượng ra cái hình mình muốn chụp, mình tưởng tượng ra cái pose mình muốn tạo dáng. Sau đó là mình sẽ set cái góc máy trước, tại vì cái việc chạy ra chạy vào thì sẽ hơi khó, cho nên là mình sẽ set cái khung trước. Sau đó là mình đi vô pose và mình sẽ dùng điện thoại này. Đây, vẫn đang xem bản thân đây, đó. Sau đó mình sẽ chỉnh và chụp. Đó, như vậy thôi, khá là dễ. Đây cũng là cách mà tụi mình đã áp dụng để tự chụp hình cưới. Mặc dù là cây nhà lá vườn nhưng mà tụi mình đã có một trải nghiệm rất là vui. Hy vọng là cái video clip này đã hữu ích cho các bạn. Chúc các bạn sẽ có thật nhiều inspiration. A few moments later. Cảm hứng. Linh hy vọng là sau khi xem video clip này thì các bạn sẽ có thật nhiều cảm hứng để có thể sáng tạo và tạo ra cho mình những mô hình thật là ưng ý. Nếu các bạn thích video này thì nhớ like và subscribe nhé. Có câu hỏi gì cứ comment bên dưới, mình sẽ cố gắng trả lời. Và hẹn gặp lại các bạn vào những video sau. Bye bye. Mũi quá.